Rồi, xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ qua một cái phần mới ha. Chúng ta sẽ tìm hiểu về K8S. Thì K8S là mình viết tắt của cái cụm từ Kubernetes ha. Thì chữ K và chữ S là nó lấy hai ký tự đầu và cuối. Còn cái số 8 ấy là 8 cái ký tự nằm ở giữa này ha. Thì nó ghép lại thành là K8S. Rồi, thì tại sao mà mình cần phải tìm hiểu cái này? Thì như đã biết là mình đã học cái bài về Docker rồi. Thì các bạn thấy là Docker và container nó tạo ra thì nó nằm trên một cái host ha. Thì trước đây mình ứng dụng mình cài một cái máy ảo Ubuntu, sau đó mình cài Docker, rồi mình triển khai máy container trên đó. Thì các bạn thấy là nó có một cái vấn đề là giả sử như cái máy host đó, máy Ubuntu đó nó mà chết thì đồng nghĩa với lại là toàn bộ các cái container của mình đang chạy trên cái host đó nó sẽ chết theo ha. Thì mình phải có một cái giải pháp high availability cho nó, gọi là HA. Mình phải có một cái giải pháp cho nó đó. Thì cái K8S này nó ra đời để nó hỗ trợ cái phần HA cho Docker ha. Đó, thì K8S nó sẽ làm được những cái gì? Đó, thì nó có thể giúp mình cân bằng tải ha. Rồi nó điều phối bộ nhớ nè, mình có thể roll out và roll back lại đó. Rồi nó có thể đóng gói đó. Cũng như nó có thể tự phục hồi, ví dụ như là cái container nó bị lỗi thì nó có thể thay thế hoặc là nó chuyển qua một cái host khác để nó chạy ha. Rồi ngoài ra nó có thể bảo mật đó. Thì những cái lý thuyết như thế này các bạn có thể tìm hiểu ở trên trang chủ của K8S ha. Ở đây mình chỉ nói vắn tắt cho mấy bạn hiểu là tại sao mình cần phải biết về K8S để mình có thể triển khai được cái phần HA cho Docker. Mình có thể load balancing, hoặc là mình có thể giúp cho cái container của mình nó sẽ chạy ổn định hơn ha, nó sẽ không có bị đi downtime đó. Cái đó là cái quan trọng nhất mà K8S nó đem lại cho mình đó. Còn về những cái lý thuyết thì các bạn có thể tự tìm hiểu ở trên internet ha, nó có rất nhiều đó. Thì bây giờ mình nói tới cái kiến trúc về cái K8S để mấy bạn nhìn được sơ bộ cái tổng thể của nó, thì sau này mình học nó cũng dễ dàng hơn ha. Thì nó sẽ có hai phần, một phần gọi là phần control plane ha, và một phần gọi là worker node đó. Nó có hai phần. Thì cái control plane thì mình nhìn vô cái chữ là mình cũng hiểu là tác dụng đó là làm gì rồi ha. Thì nó sẽ là cái phần điều khiển, nó là cái bộ não để điều khiển, nó điều phối đó, những cái container của mình đó, cho nó không bị downtime đó. Nói vắn tắt là như vậy cho nó dễ hiểu ha. Rồi còn worker node là những cái host mà mình dựng lên để mình chứa những cái container ở trong đó, thì nó gọi là worker node đó. Ở đây mình sẽ thấy cái tổng thể như thế này đó, control plane và worker node ha đó. Thì trong đây, trong cái worker node này nó có những cái board. Thì board có thể nói là một nhóm những cái container mình gom lại, mình bỏ vô chung một nhóm, thì cái nhóm đó gọi là board ha. Thì các bạn có thể hiểu là có thể có nhiều container ở trong một board, nhưng mà thực tế khi mà triển khai production á, thì hầu như là hơn 90% là một board nó chỉ có một container duy nhất là thôi. Hiếm khi nào mà người ta gom chung nhiều container vào một board cả đó. Lý thuyết thì là như vậy, nhưng mà thực tế triển khai thì hơn 90% là một board là một container ha. Ok. Đó. Đó, ở đây mình có nói là control plane là phần điều khiển nè, đó, nó bao gồm những cái gì đó. Thì ở đây các bạn lưu ý là nó có một cái quan trọng ở đây là cái etcd ha.
Thì etcd mình có thể hiểu vắn tắt đó là một cái database của cái phần K8S. Nó chứa tất cả những cái cấu hình của K8S trên đây. Sau này nếu mà backup thì mình sẽ cần backup cái etcd này ha. Đó là cái phần quan trọng nhất. Đó. Rồi, những cái này thì các bạn có thể tìm hiểu trên internet ha, nó rất là nhiều. Rồi, bây giờ mình cần tìm hiểu một cái cụm cluster K8S Enterprise HA thì nó bao gồm những cái gì ha. Rồi, để tạo được một cụm K8S thì mình sẽ cần 3 yếu tố. Một là etcd cluster nha, cái kế tiếp là control plane, và cái cuối cùng là worker node ha. Rồi, như đã nói là control plane, etc, worker node, etcd là cái database, thì nó sẽ yêu cầu mình phải có tối thiểu 3 cái host, nghĩa là có 3 cái máy tính đó, để cài thành một cái etcd cluster ha. Thì nó sẽ đi theo một cái số lẻ là 3, 5, 7, 9 đó. Tại vì nó cái volume của nó bắt buộc là nó phải là số lẻ, và tối thiểu phải có 3 máy thì mới dựng được cái etcd cluster đó. Rồi tới control plane thì nó cũng yêu cầu là tối thiểu phải là 3 máy tính ha. Đó, cái volume nó yêu cầu như vậy đó, thì mới dựng được một cái bộ control plane. Rồi về quần worker node thì lại yêu cầu thấp hơn chút, nó yêu cầu tối thiểu là phải có 2 cái host ha, thì mới có thể dựng được một cái worker node đó. Thì bây giờ mình dựa vô cái yêu cầu như thế này thì mình có thể có những cái option để mình triển khai cái cụm K8S như sau ha. Rồi, trường hợp option thứ nhất là mình chỉ cần 3 máy tính, và cả 3 máy nó đóng kim luôn 3 cái vai trò là vừa etcd, vừa control plane và vừa là worker node luôn đó, thì là cần 3 cái máy tính. Rồi trường hợp thứ hai là mình sẽ chia ra, mà 3 máy tính mình dùng cho etcd, rồi 3 cái máy tính thì kim luôn 2 vai trò là control plane và worker đó, thì tổng cộng đây mình sẽ cần 6 cái máy tính. Rồi trường hợp cuối cùng là 3 cái máy tính vừa kim luôn etcd, vừa kim là control plane, và 2 máy tính sẽ cần dùng cho worker node. Thì ở trường hợp này mình yêu cầu tối thiểu phải có 5 cái máy tính ha. Đó, thì tùy theo cái doanh nghiệp của mình, cái số tiền mình chia ra bao nhiêu thì mình sẽ lựa chọn cái trường hợp nào để phù hợp với cái doanh nghiệp của mình ha. Thì khi sử dụng bài lab ở đây mình sẽ dùng cái trường hợp 1 ha, cho nó tiết kiệm cái tài nguyên của máy ảo của mình ha. Rồi ok, mình đi sâu vô trường hợp thứ nhất. Rồi trường hợp nhất là 3 máy tính kim luôn 3 cái vai trò, thì tối thiểu là mình cần 3 cái máy ha. Rồi mình vẫn có thể chạy được HA đó, mình vẫn đạt được cái volume là tối thiểu là 3 node ha. Đó, rồi nhược điểm là gì? Nhược điểm ở đây mình sẽ thấy là cái phần etcd, như mình đã nói, nó là giống như database, thì nó sẽ cần cái độ chi xuất về input và output của cái phần hộp cứng cao đó, thì có thể xảy ra những cái tranh chấp về tài nguyên. Rồi còn cái control plane thì nó sẽ yêu cầu về cái CPU cao, còn cái phần worker node thì nó sẽ cần RAM nhiều ha. Đó, như vậy nếu mà 3 cái máy tính mình kim được 3 vai trò thì mình phải đạt được những cái yêu cầu như thế này. Ví dụ ổ cứng phải là SSD, rồi CPU phải mạnh ha, và nhiều RAM đó. Rồi cái này thì mình sẽ dùng làm lab ha. Production nhỏ thì mình có thể sử dụng, nhưng mà nó chỉ được đánh giá là 3 sao thôi. Còn môi trường Enterprise thì không nên triển khai ha. Rồi trường hợp số 2, rồi là trường hợp này là mình cần 6 máy, tại vì trong đó là 3 máy làm tách riêng ra, mình làm etcd, 3 máy mình dùng kim luôn vai trò vừa là worker
vừa là control plan. Đó, thì tổng cộng là mình cần 6 máy ở đây ha. Thì ở đây là ưu điểm là mình tách riêng được cái phần database ra ha, etcd mình tách riêng ra. Đó, thì sẽ không bị tranh chấp về cái phần truy cập về input output của ổ cứng ha, in out ha. Rồi đó, control plan HA mình có worker HA luôn. Đó, nhược điểm là tốn cái số lượng máy nhiều hơn ha. Đó, tổng tối thiểu là 6 máy. Đó, thì cái bài này mình vẫn có thể làm lab được ha. Rồi môi trường Watson và Enterprise được đánh giá là như thế này ha. Đó, mình áp dụng vô Watson nhỏ, rồi trong môi trường Enterprise vẫn ổn ha. Rồi ở đây đánh giá là 4 sao. Rồi trường hợp số 3 là mình cần tối thiểu là 5 máy ha. 3 máy đóng vai trò là etcd và control plan. Tại vì cái war room yêu cầu tối thiểu cho cái phần etcd và control plan là 3 máy, nên mình có thể kết hợp 3 máy kim luôn 2 vai trò này. Rồi máy worker node thì tối thiểu 2 máy. Đó, như vậy tổng cộng mình có 5 máy ở đây ha. Rồi ở đây mình thấy Enterprise đánh giá có 3 sao thôi. Đó, rồi ok. Như vậy trong môi trường Watson và Enterprise thì mình thường áp dụng cái mô hình là 6 máy ha. Hoặc là nếu mà mình có điều kiện triển khai ok hơn thì mình cần tối thiểu là 8 máy ha. Rồi như mình đã nói thì mình sẽ áp dụng cái chừng số 1 vô cái phần bài lab của mình ở đây ha. Đó, ở đây là cái bài so sánh cái bài tóm tắt như thế này. Rồi bài lab mình sẽ triển khai trường hợp số 1 là dùng 3 máy kim luôn 3 vai trò. Rồi đây là cấu hình tối thiểu yêu cầu cho 3 cái máy ảo của mình ha, là CPU 2 ha, RAM là 4 ổ cứng là 40GB ha, và mình sẽ sử dụng hệ hoành Ubuntu 2204 ha. Nếu mà các bạn dư giả RAM thì nên cho 6 ha. Rồi ok. Rồi cái plan IP address cho cái bài lab này là mình sẽ có 3 cái host tượng trưng là cho 3 cái node ha, đặt tên là node 1, node 2 và node 3. Và plan IP là 192.168.93.151 là cho máy 1, máy 2 là 152, máy 3 là 153. Rồi các bước cài đặt ban đầu thì mình cần là gì? Add host cho 3 máy ha, cho nó hiểu. Đó, và mình cần đặt tên máy. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành làm lab luôn ha. Rồi ở đây mình đã bật sẵn ha, đây 3 cái máy. Đó. Rồi ở đây mình dư giả thì mình cho nó 6GB ha, 2 CPU. Đó, ổ cứng mỗi cái 20GB là 40 ha. Rồi đây mình có 3 máy tương ứng cho node 1, node 2 và node 3. Ok ha. Rồi bây giờ việc đầu tiên là mình SSH vô cái máy node 1 ha. Mình cần đặt tên. Đó, đổi IP address và add host ha. Ok. Rồi bây giờ mình đặt tên cho nó là node 1 ha. Rồi. Rồi. Rồi máy này là 151 ha. Rồi. Mình tiến hành add host cho nó. Rồi bây giờ đây ha, nó thế này, copy dán cho luôn. Rồi tiến hành add host cho nó ha. Rồi. Node 1, node 2, node 3. Ok. Rồi lưu lại ha. Rồi reboot nó. Ok.
Ok. Rồi mình làm tương tự cho nốt 2 và nốt 3 luôn ha. Nốt 2 nốt 3 đây mình làm rồi nè. Đó, mình binh thử nốt 3 nha. Nốt 3. Đó, mình đã hot xong rồi đó, mình binh được rồi ha. Ok. IP address. Rồi 152 ha. Rồi nốt 3 cũng vậy, IP address. Rồi 153 ha, mình binh lại nốt 2 ha. Rồi ngon cơm ha. Mình thử nốt 1 coi nó phân giải IP được không. Ok, nốt 1 lên ha. Rồi mình kết nối nốt 1. Rồi mình kiểm tra binh thử nốt 2. Ok, binh nốt 3. Ok luôn. Rồi các bước chuẩn bị mình đã xong ha. Rồi tiếp theo, rồi bạn nào làm lab cái bài Jenkins thì các bạn đã thấy là cái phần bài lab đó thì mình phải cần tạo một cái swap cho cái máy cái node ha, cho cái máy mà mình càng cần cài cái Jenkins agent á, thì mình phải cần có cái swap. Thì cái bài K8S này thì nó yêu cầu mình phải tắt cái swap đi ha. Đây thực hiện trên cả 3 node ha. Rồi mình cần phải tắt cái swap đi trên cả 3 node. Rồi ok. Đó. Rồi nó bị dính cái từ đặc biệt đây hay không. Đó, mình không hiểu sao nhiều khi ở đây như vậy nhưng mà khi mà dán qua thì nó lại bị thay đổi ha. Thì bây giờ tốt nhất là mình kiếm luôn ChatGPT. Đó, rồi mình copy đi ha, mình chính xác ở đây. Ok, bạn nói rồi tiếp theo. Rồi mình làm tiếp ha. Rồi tiếp theo là mình cần load cái kernel module lên ha. Rồi mình cần tạo cái file k8s.config ha. Rồi nội dung như thế này. Rồi, tốt nhất là mình lên dán qua đây, sợ quá. Đó. Rồi copy. Rồi mình cắt lại cái file đó, mình coi cái nội dung mình tạo ra nó có đúng không nha. Ok nè. Ok, tại cái bài K8S này nó hơi dài ha, chỉ cần sai chút xíu là nó rất là khó chịu, nên mình làm bước nào thì mình nên kiểm tra lại cái bước đó một chút. Rồi ok, mình cần chạy 2 lệnh này ha. Rồi rồi tạo tiếp cái file config này ha. Okay. Copy. Rồi được tra luôn ha. Ok ok ok. Rồi apply apply. Rồi rồi tiến hành cài cái content này ha. Rồi cấu hình cho nó ha.
Rồi kiểm tra cái file này. Rồi ổn ha, ok luôn, ok luôn. Rồi đây cái này mình dán qua đây đi cho chắc ăn. Rồi, copy. Rồi tiếp theo restart service và enable service ha. Rồi tiến hành cài đặt K8s ha. Rồi chỗ này dài dài thì mình dán nó qua bên ChatGPT ha, cho chắc cú. Copy import key. Rồi tiếp theo repo. Rồi ok, rồi tiến hành cài ha. Rồi sau khi cài thì tránh nó upgrade lên thì mình phải hold nó lại ha. Đó, để tránh khi mà có version mới thì nó tự upgrade lên, mình phải hold nó lại. Rồi qua các bước này mình làm ở trên cái nốt số 1 nha. Nốt 2, nốt 3 tạm thời mình không đụng tới. Rồi mình nhớ nha, chọn đúng cái nốt số 1, đừng chọn lộn ha. Ok. Rồi mình phải init nó lên ha. Đó, cái này hơi tốn thời gian chút. Rồi mình dán vào bên này luôn đi cho nó chắc ăn. Copy. Đó, cái này tốn thời gian chút ha. Rồi đợi vài phút. Rồi ok. Rồi ok, nó đã chạy xong rồi ha. Thì ở đây mình sẽ cần mở cái notepad ra, mình lưu lại một vài cái để bước sau mình sử dụng ha. Rồi ở đây mình cần lưu lại các câu lệnh này ha. Rồi, mình lưu lại. Rồi tiếp theo là câu lệnh mình để mình lát nữa mình join hai cái máy Note 2 và Note 3 vô cái cluster này ha. Thì đây là nó có nói nè. Đó. Đó. Rồi mình cần phải lưu lại cái câu lệnh này ha. Rồi ok, tại câu lệnh này nó có chứa sơ, đó, nó chứa token, đó, nó chứa cái hash, thì mình lát mình clear hay mình bỏ qua choi mất thì mất công là mình phải tìm lại nó ha, hoặc là mình phải chạy câu lệnh để mình ca tạo lại thì nó tốn thời gian. Đó thì mình ở đây mình nên lưu ra ha. Rồi rồi tiếp theo mình sẽ chạy câu lệnh này ha. Ba câu lệnh này là ba câu lệnh nãy mình lưu đó, đây nè. Mình chạy những câu lệnh này thì mình mới chạy được cái câu lệnh CTL của
của nó ha. Rồi này đó, nếu mà mình không chạy câu lệnh này thì mình sẽ không sử dụng được cái lệnh CTL này ha. Đó, ví dụ vậy đó. Ok rồi. Rồi mình cần tiến hành cài cái network cho cái bot ha. Đó, để nó quản lý những cái bot, cái container phía sau ha. Rồi ở đây mình chọn mình cài cái Calico cho nó giống với lại Enterprise ha. Rồi mình sẽ copy cái này, mình dán qua bên ChatGPT cho nó an tâm ha. Rồi copy vẫn trên nốt 1 ha. Rồi đó, này là kiểm tra cái nốt nè. Đó. Rồi câu lệnh này là câu lệnh kiểm tra các cái container của system coi nó running hết chưa ha. Bắt buộc nó phải running ha, nó không được có lỗi. Đó, nó đang tạo nè, nó đang tạo. Đó. Nếu mà ở đây mình show ra mà có máy nào mà nó bị terminate hay là nó bị crash hay là bị gì đó là không được ha, là bị lỗi ha. Bắt buộc là tất cả phải là running. Đó. Thì đây lâu lâu mình kiểm tra thôi. Đó, còn lại một máy cuối cùng nó đang tạo ha, giờ mình đợi ha. Kiểm tra lần nữa. Ok, ready hết rồi ha, running hết rồi ha, ổn rồi ha. Rồi mình chạy lại cái này. Rồi nốt 1 mình sau những các bước này nó đã ready là ok rồi ha. Rồi đó. Rồi bây giờ mình tiến hành mình join hai cái máy nốt 2 và nốt 3 vô cái cụm K8S này ha, vô cụm cluster này. Rồi như mình đã nói thì hồi nãy mình đã copy ra rồi. Đó, mình copy ra này rồi. Đó, bây giờ mình sẽ thực hiện trên nốt 2 và nốt 3 ha. Rồi, mình dán lên cái nốt này thôi. Lia đi cho nó trống nè, dán lên. Đó, máy này vậy ha, lia đi. Rồi, dán vô. Rồi cái này tốn thời gian ha. Đó. Đây, nếu mà mình quên lưu ra đó, thì mình cần làm theo những cái hướng dẫn này ha, để mình tạo lại cái hash mới, cái certificate mới ha, để mình ghép lại thành một cái câu lệnh hoàn chỉnh lại ha. Đó, thì đây hồi nãy mình có lưu, thành ra mình sử dụng luôn cho nó nhanh ha, tiết kiệm cái bài lab mình chút. Rồi sau khi mà nó join xong thì bắt buộc là khi mình dùng cái câu lệnh này mình phải thấy 3 cái máy ready ha. Đó. Đó, nó chưa vô ha, nó chưa join xong là mình không thấy ha. Đó. Đó, nó chưa xong. Đó. Rồi bây giờ mình đợi ha. Rồi mình nói sơ chút. Rồi mình nhớ là 3 câu lệnh này không. Đó. Ở đây do là gì, mình 3 cái máy này nó kiêm luôn 3 vai trò, nghĩa là máy 2 và máy 3 nó kiêm luôn chức năng là vừa control plan. Thì mình sẽ chạy 3 câu lệnh này trên 2 cái máy đó ha, để một lát nữa nếu như cái node 1 nó chết thì mình vẫn có thể sử dụng cái câu lệnh CTL này để mình troubleshoot rồi ha. Thì mình nên chạy 3 câu lệnh này ở trên 2 cái máy còn lại luôn ha. Rồi, giờ đợi thôi. Rồi đã chạy xong ha, nốt 2 nốt 3 đã chạy xong. Rồi mình kiểm tra nốt 2, nốt 3 đang có lỗi gì đây. Rồi mình chạy lại ha.
Đó, rồi kiểm tra. Rồi nó ready ha. Rồi mình cần đợi chút xíu cho nó ready. Rồi, rồi như mình đã nói là mình chạy cả 3 cố định này trên 2 cái nốt đó ha. Đó. Đó. Ok. Rồi, đã ready 3 máy ha. Ok, chốt kèo. Rồi, tới đây là xong được một bước quan trọng rồi ha. Rồi, bây giờ do mình muốn cả 3 cái máy nó kim luôn vai trò là vừa control blend vừa worker node, thì mình cần chạy cái lệnh để mình bỏ tên nó đi ha. Rồi, mình cần chạy cái lệnh này ha. Nó có cái dấu trừ phía sau này quan trọng nè. Mình dán vào bên đây để chắc cú luôn. Đó, không hiểu sao copy dán qua mà nó mất luôn cái dấu trừ, thấy không? Rồi, copy. Đó, intent rồi này ha. Đó. Rồi, mình chạy qua lệnh này để kiểm tra. Rồi, lên rồi ha. Ok. Này, bỏ đi. Rồi. Rồi, bây giờ ở đây để khi mình show ra dễ biết thì mình sẽ dán cái label là worker cho 3 cái node này ha. Cái này chỉ qua là để mình gán để hiển thị cho đẹp thôi, chứ mình không chạy 3 lệnh này cũng được ha. Copy. Đó, và bây giờ mình chạy lại lệnh này, các bạn sẽ thấy là nó có nè. Đó, bây giờ là nó dán cái label vô đó, để đây khi mình show ra mình biết được cái vai trò của 3 cái node này nó kim luôn là control blend và worker ha. Chứ nếu mình không chạy những câu lệnh này thì nó chỉ hiện ra control blend thôi. Đó. Thì câu lệnh này không quan trọng phải chạy, nhưng mà chạy thì nó dễ hiển thị, nó đẹp hơn, nó tường minh cho ví dụ người sau họ vô họ troubleshoot thì họ thấy cái cách mình cài đặt ha, nó hay hơn. Đó. Đó. Rồi, để mình thấy được cái IP address thì mình có thể chạy câu lệnh này ha, nó wide hơn, nó rộng hơn. Đó, ở đây mình thấy nè, có cái internal IP ha. 3 cái node mình là 151, 152, 153, chạy Ubuntu 2204 ha. Đó. Đó, cái này thì nói ra nhiều cái thông số hơn cho mình dễ thấy. Rồi, bây giờ mình thử mình chạy 3 câu lệnh này ở trên 2 cái node còn lại coi nó chạy không ha. Đó, các bạn thấy nó chạy bình thường ha, không báo lỗi. Đó là do mình đã chạy 3 câu lệnh này thì mình có thể chạy được câu lệnh CTL ha. Đó. Rồi. Rồi, liệt kê boss trên toàn cluster chạy câu lệnh này. Đó. Đó, mình có ATCD nè, thấy không? Đó. Đó, mình có Calico nè, đó hồi nãy mình đã cài đó. Rồi. Rồi. Mình kiểm tra lại cái status coi nó có cái nào bị crash không ha, bắt buộc phải là running hết ha. Đó, rồi thứ điểm running là đẹp ha, quá đẹp. Bài lab mình là tới đây là cũng rất đẹp ha, chưa có cái lỗi gì nghiêm trọng xảy ra, nó vẫn chạy rất là mượt. Ok, mình tiếp tục ha. Rồi, kiểm tra HA. Rồi, từ giờ thì mình muốn chạy trên node nào mình chạy ha, ví dụ trên đây mình gõ lệnh này cũng được. Đó. Rồi, running một hết ha. Ok, tốt. Rồi, xác nhận HA control blend hoạt động ha. Rồi. Rồi bây giờ mình test một chút ha, mình sẽ cài cái container Nginx để mình test cái HA.
hoặc là cái load balancing ha. Rồi ok, mình sẽ tiến hành mình cài cái Nginx web server ha. Rồi câu lệnh này là nó sẽ tạo một cái container, một cái trên một cái node ha. Rồi bây giờ mình chạy đây không, chạy đây cũng được nè. Đó, nó đã create ha. Rồi mình kiểm tra. Đó, nó đang creating ha, nó chưa có ready. Mình phải đợi nó là 11 ha, nó phải ready là mới ok ha. Tại nó cần thời gian để nó download cái image về rồi nó mới create cái container được ha. Rồi đã running 11 ok. Rồi mình cần map board ha. Mở board cho nó và map board ha. Rồi export rồi đó, ok. Đó, ý nghĩa nè. Đó, mình tạo một cái service. Đó, những cái này sau này mình sẽ tìm hiểu sâu hơn ha. Trước mắt thì mình cứ đi theo cái này, cái sườn này để mình hiểu cơ bản chung chung trước. Những cái này, những bài lắp sau mình sẽ đi sâu chi tiết, không có lo ha. Rồi mình cần kiểm tra cái service này ha. Câu lệnh kiểm tra service nè. Bây giờ thích thì không, bây giờ quay lại nó một mình kiểm tra. Đó, đó cái Nginx nè. Đó, letter IP đó. Rồi mình đã mở cái board ha. Cái con Nginx này nó chạy board 80 đó. Còn cái ở ngoài node thì nó mở cái board 31999 để nó map vô cái board 80 của Nginx ha. Đó. Đó, đây mình có nói này ha. Đó, vậy bây giờ mình vô thử ha. Rồi nhớ nha, board 31999. Rồi bây giờ node 1 ha. Như vậy mình cần add host cho cái máy Windows cho đẹp luôn ha. Đây mình truy cập bằng domain luôn ha. Rồi mình mở cái host của Windows lên. Rồi để tiết kiệm thời gian mình tạo sẵn ở đây rồi ha. Đó, 4 cái dòng. Rồi các bạn cứ làm theo đi ha. Khúc trên đây là mấy bạn hiểu rồi ha. Còn khúc 5158 này thì một lát nữa mấy bạn sẽ hiểu ha. Rồi mình có add sẵn vô đi, không sao hết. Đó. Rồi, coi như domain của mình là node1.lab.local, node 2 lab local, node 3 lab local. Còn cái 158 này là node không nha, .lab.local. Ok. Rồi sau đó mình copy file host này. Copy. Rồi mình dán ra đè vô cái file host của Windows ha. Windows System 32 driver etc. Rồi mình dán vô, hai dán đè vô, play, continue. Ok. Rồi giờ mình hỏi trình duyệt lên. Rồi mình truy cập thử node1.lab.local board bao nhiêu hồi nãy, board 31999. Rồi 31123. Đó, bạn thấy không, nó đã vô được cái welcome Nginx này nè. Rồi bây giờ mình sửa lại thành node 2 thử ha. Rồi cũng vậy ha, cũng vô cái trang Nginx này. Rồi node 3 thử ha. Đó, ok. Rồi như vậy là mình thấy điều gì. Rồi đầu tiên mình phải cần cho các bạn soi coi cái này chút ha. Bây giờ mình sẽ chạy lên này để mình coi thử coi cái container Nginx nó đang tạo ở cái node nào ha. Rồi chạy lên này. Rồi các bạn thấy là cái Nginx này nó đang được tạo ở cái máy node 2 ha. Đây, đang chạy ở cái máy node 2. Đó, nghĩa là nó được tạo ra và đang nằm ở trên cái máy node 2. Đó, chứ không phải là trên node 1 và node 3 ha. Nghĩa là cái
web server Nginx. Cái container đó nó được tạo ở trên node số 2. Như vậy tại sao khi mình truy cập ở cái node số 3 nó vẫn thấy, mình truy cập ở node số 2 cũng thấy, mình truy cập ở node 1 cũng thấy. Như vậy là mình thấy là nó đang có cái load balancing chỗ này ha. Nó có HA chỗ này nhưng mà nó chưa có rõ ràng, mình phải manual mình gõ vô đây ha. Mình phải gõ node 1, node 2, node 3. Đúng ra nó phải có một cơ chế phân phối tự động chỗ này. Thì một lát nữa mình sẽ tiến hành mình cài đặt cho cái phần cơ chế đó ha. Trước mắt ở đây mình sẽ cảm nhận được là nó đã có HA chỗ này rồi, đúng không? Nó có load balancing chỗ này nè. Mình có thể truy cập tới cái web server Nginx bất kể từ cái node nào ha. Đó là cái quan trọng nhất mình cần hiểu chỗ này. Rồi cái bước này để mình làm rồi nè. Rồi đây là cái traffic flow thực tế đi ha. Lên vô trình duyệt, nó truy cập. Bạn thấy tại sao trong cái file của mình nó ra cái bọt này. Nó sẽ có một cái bọt từ bao nhiêu trên bao nhiêu đó, nó dùng cho cái phần node bọt này ha. Nó sẽ random chứ nó không có cố định mỗi khi mình làm lab ha. Ví dụ như bạn thấy mình mà mở bọt đó, nhưng mà khi bạn làm lab bạn sẽ thấy nó mở một cái bọt khác ha. Đó, tiếp theo nó lên mở trình duyệt nè, xong đó traffic nó sẽ đi vô cái proxy, sau đó nó mới vô cái service Nginx ha, rồi nó vô cái bot, cái bot xong rồi nó vô tới cái container ha. Đó đây là như cái lúc mình làm cái tài liệu này thì cái IP của cái Nginx đó là 10.244.104.3. Đó, thì khúc đầu nó giống này ha, khúc sau nó khác ha. Đó là cái dãy IP của cái bot là 10.244, còn cái khúc sau là nó cấp phát tùy ý random ha. Đó, mình thấy đây. Rồi bây giờ mình thấy ở đây là cái Nginx nó đang chỉ chạy trên một node duy nhất. Bây giờ mình thử tạo ra cho nó chạy trên 3 node luôn để mình test cái load balancing ha. Rồi bạn thấy đây node 2 đúng không? Bây giờ mình sẽ cho nó trên cả 3 node, thì mình chỉ cần tăng cái rep lên bằng 3 ha. Nó scale lên đó. Rồi mình chạy lại lệnh này ha. Đó, nó đang tạo này thấy không? Nó đang tạo đó, nó đang tạo trên node 1 và node 3. Đó, node 1 và node 3 này thấy không? Nó đang create nè. Đó. Rồi lên đi rồi đó. Thấy lẹ không? Chừng chục giây là đã tạo xong cái container. Có thể scale xong rồi ha. Quá nhanh. Đó. Đó, ở đây mình thấy IP đó, nó giống nhau, khúc đầu nó khác nhau khúc cuối. Đó. Rồi tiếp theo rồi để test được cái load balancing thì mình cần chỉnh sửa lại cái nội dung trang web chút ha. Ở đây mình thấy là mình vô cái trang web nào nó cũng hiện cái Nginx, thì bây giờ mình sẽ sửa lại chút. Ví dụ như mình vô cái con Nginx trên cái node 1 thì chỗ này nó sẽ hiện ra cái câu chào là của node 1 ha. Vô node 2 thì nó hiện ra node 2, là để mình hiểu là cái service nó sẽ được nhảy vô cái node nào ha. cái container ở trên cái node nào đó. Rồi mình sẽ cần chỉnh lại cái nội dung của cái HTML đó, đúng không? Rồi ở đây mình sẽ thấy dùng cái KTMS này đa phần mình sẽ sử dụng tới cái file YAML ha. Rồi bây giờ mình sẽ export ra cái file YAML Nginx ha. Đó, mình export ra, mình có lệnh này. Rồi copy ha.
clear. Đây đi. Rồi mình sẽ thấy cái bài Nginx ha. Giờ mình cáp thử nè. Đó hồi nãy mình rep lên bằng số 3 đó là nó sửa cái file dâm hồ lại ha. Đó. Rồi, cái file dâm hồ này mấy bạn thấy là nó nội dung nó rất là nhiều ha. Thực tế là khi mà import vô máy nó nhận thì nó sẽ tự sinh ra thêm những cái label này ha. Đó. Còn cái file gốc thì hầu như là mình rất ít cái thông số ha. Rồi bây giờ mình sẽ rút gọn lại cái file này. Ok. Đầu tiên mình clear đi, mình cắt nó lại để mình copy, mình dán qua ChatGPT để mình yêu cầu nó rút gọn với mình ha. Đó. Rồi copy tới đây. Rồi, bây giờ mình dán qua đây. Rồi mình yêu cầu nó là cái gì? Đây, yêu cầu rút gọn file YAML tối giản để import. Đó, ví dụ vậy. Đi luôn. Đó. Rồi. Đó, nó sẽ bỏ bớt những cái thành phần không cần thiết này đi ha. Đó thì cái file YAML tối giản để mình có thể sử dụng lại, hoặc là mình đem qua một cái cụm K8S nào khác mình có thể import vô. Đó thì mình chỉ cần như đây là đủ ha. Đó, thấy có gọn chưa? Đó. Đó. Nginx. Đó. Replica là 3, nghĩa là tạo trên 3 cái node ha. Đó. Sử dụng image Nginx, đặt tên là name là Nginx, sử dụng image Nginx. Đó. Ok ha. Rồi bây giờ mình cần chỉnh sửa lại cái file Nginx này một chút, rồi mình import lại để nó thay đổi cái nội dung của cái trang web ha. Đó, thì chủ yếu là ở đây mình sẽ thêm cái phần này vô nè, để mình lấy cái hotname mình show ra cái màn hình của trang web cho mọi người thấy. Đó, quan trọng là cái này thôi. Đó. Rồi bây giờ mình xóa cái này đi, mình xóa file đi, rồi mình tạo lại file mới ha. Rồi copy này mình vừa vào ChatGPT cho nhanh ha, chứ có gì hết. Copy. Đó. Nó chủ yếu là mình thêm cái phần tham số này vô nè, nó cho nó lấy được cái hotname để nó show ra cái trang web, chứ không có gì hết ha. Rồi copy. Đó, số rồi dán vô, rồi ls. Rồi mình thấy có file YAML rồi ha. Đã tử. Đó. Ok, bây giờ mình sẽ import này vô, mình tạo lại ha. Đó. Rồi có định để import vô nè. Đó. Rồi mình cần pronoun lại ha. Rồi ok, kiểm tra. Rồi nó đang xóa cái container cũ đi, thấy không? Nó đang xóa đi, nó đang tạo mới lại running rồi nè, thấy không? Đó, nó đang xóa. Rồi mình đợi chút và mình sẽ test lại ha. Rồi còn 2 máy nữa đang từ bên này. Rồi nó đã tạo mới 3 cái, đã chạy lên đi rồi nãy giờ rồi ha. Rồi ok, bây giờ mình test ha. Rồi đây mình đang ở node 1, giờ mình reset lại.
Đó, thấy không, nó đã đổi cái giao diện rồi đó. Đó, ví dụ mình đang ở node 1 nhưng mà khi truy cập vô nó đang đẩy traffic sang cái con exit ở cái node 2 ha. Đó, ví dụ vậy. Đó, bây giờ mình copy đây, mình ở một cửa sổ ẩn danh node 3 rồi thấy không. Đó, thấy chưa, node 2 nhưng mà giờ thành node 3 rồi thấy không. Đó. Đó. Rồi như vậy mình đã thấy là nó đang có load balancing giữa ba cái container với nhau, đúng không. Đây container được lên ở node số 3, nó có cái tên là 58C95 gì nè, khúc xa khác khúc đuôi nè, JRX8 nè, rồi RJSV6 nè. Đó, đây mình thấy nè, cái ba cái container nè. Đó. Đó. Ứng với là cái node số 2 ở gì đó ha. Rồi đó. Giờ mình qua node 2, node 3 coi làm sao. Đó, node 3 nè, nó cũng nhảy vô cái đó 2. Đó. Rồi mình copy mình mở một cái ứng dụng khác ha. Rồi vẫn là node 3 ha. Và giờ mình tắt bật lại rồi coi, mình vô node 1 thử coi. Rồi nãy giờ nhảy lại cái node khác này không. Rồi như vậy là ở đây mình thấy là nó đang có cái load balancing, đúng không. Đó, chia tải giữa ba cái container với nhau, thấy chưa. Đó. Rồi như vậy là mình thấy là nó có hai cái tầng HA đi luôn đó. Một cái tầng nó nằm ở ngoài cái node ha. Đó, nhưng mà cái tầng này thì nó chưa có tự động, mình vẫn phải dùng manual, mình gõ node 1, node 2, node 3. Đó là cái tầng đầu tiên, nó đã có HA rồi. Rồi cái tầng kế tiếp là cái tầng ở phía cái board, đó là nó đã có load balancing luôn rồi, thấy không. Đó, DT mình truy cập ở cái node 1 nhưng đôi khi nó vẫn nhảy vô cái node khác, đúng không. Đó. Ví dụ đây mình vô node 3 đi, cái này nó bị cache rồi. Đó, node 2 rồi, cái này dính cache không, refresh lại. Node 2 1 rồi, ok ha. Rồi đó, đôi khi mình vô cái node 1 nhưng mà nó đang chỏ cái traffic về cái container nằm ở trên node 2. Đó, ok, như vậy là mình xác nhận là mình đã có HA và load balancing, đúng chưa. Nhưng mà hiện tại cái HA của mình nó chưa được tự động, đúng không. Đúng ra là nó phải có một cái cơ chế tự động. Đó. Rồi như vậy như mình đã nói ha. Đó. Rồi bây giờ trên node 2 nè, mình rep thử, mình sẽ thấy nó trả về cái node 1. Nó trả về node 1 nè. Cái node 3 mình rep nó cũng trả về node 1. Đó, như vậy bây giờ mình muốn chỗ này nó tự động thì tất nhiên mình tưởng tượng là mình sẽ tạo ra một cái virtual IP address ha. Đó là 158, giống như nãy trong cái file host thì 158, 260, 200 bao nhiêu đó là tùy mấy bạn ha. Ở đây mình chọn là 158. Đó thì mình sẽ tạo ra một cái virtual IP address là 192.168.158 thì mình sẽ dùng cái virtual IP đó là đại diện cho cả ba cái node này ha, cho cả ba cái IP là 151, 152, 153. Đó thì khi mà truy cập vô cái IP 158 nó sẽ tự động nó
Traffic nó tự động nó sẽ lựa chọn cái node nào đang còn sống hoặc là node nào nó đang giữ cái vô tội IP address đó, nó đang hiểu á, thì nó đang còn sống thì nó sẽ Traffic nó sẽ đẩy về node đó ha, chứ mình không có manual mình gõ node 1, node 2, node 3. Ví dụ giờ mình tắt cái node 1 đi, shutdown đi, thì chỗ này mình chỉ cập cái node 1 này nó sẽ fail ha, nó không hoạt động, bắt buộc mình phải chuyển thành node 2 hoặc node 3 đó, thì nó đang bị nửa mùa chỗ này đó, nó chưa thực sự là HA đó, thành ra mình cần phải tạo một cái virtual IP address là đứng ra làm cho đại diện cho cả ba cái node này ha. đó. Đó, rồi ở đây mình sẽ tiến hành cấu hình virtual IP address ha. Mình sẽ chọn IP là 158 cho cả cụm K8S ha. Rồi cái máy Win hồi nãy là mình đã add luôn rồi ha. Bây giờ mình add host cho ba cái máy node 1, node 2, node 3 để nó có cái này ha. Mình copy luôn, copy etc host. Rồi rồi ok, mình đã cấu hình add host. Rồi giờ mình tiến hành mình cài những cái gói để nó tạo ra cái virtual IP address ha, thì mình cấu hình. Rồi trên ba node mình cài cái proxy và cái keep alive này ha. Rồi mình tiến hành cài ba node luôn, ba node. Rồi cấu hình ha. Đầu tiên là mình nhờ cái ChatGPT nó format lại cho mình ha. Cho nó thuộc hàng vô nhìn cho nó ok ha. Nó thuộc hàng vô nhìn cho đúng. Mình copy từ cái file PDF nó nhảy tùm lum. Rồi ở đây mình bài vô cái virtual IP ha, 158 nè. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ sửa đổi cái file này. Copy. Ok. Rồi xuống cuối cùng ha. Cuối cùng. Rồi insert nó vô. Rồi ok ha, lưu lại. Này cũng vậy luôn. Rồi xuống cuối cùng ha. Lưu lại. Rồi nhớ đổi cái IP của mình ha, cho đúng ha. Ở đây mình chọn là 158. Rồi kiểm tra lại coi cái file config này nó có valid không ha, nó có đúng không. Rồi valid. Rồi valid luôn, quá ngon. Tiếp theo mình restart và enable cái switch này lên ha. Rồi kiểm tra coi cái nào đang giữ cái listen cái 6443 ha.
Rồi đang listen 643 nhưng mà nó đang ở sau ha, là đang ở 00000. Rồi mình cần chỉnh lại ha. Nó hiện tại nó đang là buy on đó, nó hiện cái dấu sao nghĩa là buy on đó, mình cần phải chỉ định rõ nó không được buy on mà nó phải buy vô cái IP 158. Rồi mình cần chỉnh lại ha. Rồi trên node 1 mình sửa lại file này. Trên cái node này mình cũng sửa lại luôn, nhưng mà nó đổi IP cho nó tương ứng ha. Rồi ok, bây giờ mình kiểm tra cái gì? Tìm dòng. Này. Rồi không có ha, là mình phải tự thêm vô. Mình thêm nó nằm dưới cái này ha. Rồi mình thêm cái gì vô đó, ví dụ đây con trên node 1 thì mình thêm cái byte address 151 vô ha. Rồi copy. Rồi, sửa lại ở đây, thêm vô. Rồi đẩy nó vô ha, cho nó đúng định dạng. Ok rồi lưu lại. Rồi hai này cũng vậy, nhưng mà mình nhớ đổi tên ha, nhớ đổi cái số lại cho đúng cái IP của từng máy. Đó. Number 2. Rồi lưu lại ha. Rồi cái này cũng vậy, nhấn vô 3. Thu lại. Rồi mình cần bật cái lên local byte lên hay trên cả 3 node ha. Vì đó hiện ra bằng 1 rồi nè, là đúng ha. Đó, mình thêm cái số byte 1 vô nè, đó mình kiểm tra coi nó ok không ha. Rồi ok. Rồi mình cần sắp xếp lại cái thứ tự switch nó chạy ha, để nó không bị fail. Đó mình cần phải cho cái phần proxy này nó start trước ha. Đó phần Kubernetes này nó start trước cái proxy ha. Đó rồi mình tạo ra cái model này ha. Cái này mình làm trên 3 node luôn ha. Rồi mình dán vào bên ChatGPT cho nó cứu ha. Đó, nó nói nè, nó override lên ha, đảm bảo proxy nó chạy sau cái keep alive nha. Rồi ok. Này, cần reload lại ha. Rồi enable service luôn. Rồi ok, bước tiếp theo là mình cấu hình tới cái keep alive ha. Rồi là mình cấu hình cái virtual IP address đó. Đó trên node 1 mình sẽ tạo ra cái file này ha. Rồi chọn đúng node 1 nha, đừng có lộn. Rồi đi.
Rồi, dán ngoài ChatGPT cho chắc cú ha. Đó, nốt 1 sẽ là master, nó sẽ giữ cái photo IP address ha. Rồi mình sẽ tạo cái ID cho cái router là 51, thì một lát nữa trên hai cái máy kia mình cũng phải tạo cái 51 luôn ha. Rồi cái này là cấu hình cái độ ưu tiên. Máy nào mà giữ cái ưu tiên là lớn nhất thì máy đó là master ha. Đó. Rồi ở đây cái interface ở đây là ENS33. Tại sao biết được cái này thì mình phải kiểm tra ha. Mình gõ IP. Rồi mình thấy cái máy mình nó đang là ENS33, đang dùng interface này ha. Đó, mình phải chú ý ha. Đó, cái máy mà có 93.152 này, ví dụ máy Note 2 này sử dụng 33 nè, cái máy này nó cũng sử dụng ENS33 luôn ha. Đó, cái máy 1 này cũng vậy ha, nhưng mà hiện tại mình đang trong đây rồi. Rồi copy, dán vô ha. Rồi, ok. Rồi tiếp theo cái máy số 2 đó, mình cho priority nó nhỏ hơn chút xíu để đó là backup ha. Đó. Rồi mình cũng vẫn vi Note 2, Note 3 mình cũng sàng trước kia đi. Rồi ok, máy Note 2 nha, cũng ID là 51 nè, mình cho priority nhỏ hơn để nó biến thành cái backup ha. Đó. Rồi. Trăm. Cái kia là 101 đúng không? Này còn 100. Cái Note 3 là còn 99. Đó. Rồi copy. Rồi dán vô Note 2 ha. Rồi ok, lưu lại. Rồi mình cũng dán này vô Note 3 luôn, nhưng mà mình sửa lại cái routing là 99 nha. Đừng có quên chỗ này nha. Rồi lưu lại luôn. Rồi trên 3 node mình enable đi tạc cái service keep alive. Rồi kiểm tra cái này ha, coi nó đang giữ ở máy nào. Rồi máy 1 máy 1. Rồi máy 1 hiện tại nó đang còn sống ha, thì nó đang giữ cái virtual IP này, đó là master. Đó. Máy 2 mình sẽ không thấy, máy 3 mình sẽ không thấy. Đó. Trừ khi nào cái máy số 1 này nó mà chết thì cái IP này nó sẽ tự động nó chuyển qua máy 2 ha, tại vì máy 2 cái độ tiên nó thấp hơn chút, cái máy 3 là thấp nhất. Đó, ví dụ là mình muốn kiểm tra cái IP address virtual này đang nắm giữ bởi cái node nào thì mình sử dụng câu lệnh này ha. Ví dụ một lát nữa khi mà mình turn off cái node số 1 này thì khi mình qua cái node số 2 này mình chạy câu lệnh này, mình sẽ thấy cái 158 nó hiện ra ha, nó sẽ hiện ra giống vậy nè. Đó. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ truy cập từ cái bộ tội IP address này ha. Bây giờ mình sửa đi, bỏ cái số 1 đi, còn lại node thôi. Đó, bạn thấy không? Đó. Đó. Copy. Đó, nó nhảy qua node 3 chưa? Mình xài chung đây, nó nhảy nè ha. Rồi như vậy là cái HA mình cơ bản đã xong rồi ha. Rồi, nhưng mà ở đây hiện tại nó chưa có byte đúng. Nó hiện tại nó vẫn byte ví dụ như cái con server 2 và 3 nó vẫn byte về cái con node 1 ha. Mình cần chỉnh lại một chút xíu chỗ này.
Đây mình sẽ thấy nè. Rồi. 6443, mình sẽ tìm cái từ khóa đó ha. Đó, trên đây mình tìm tới 6443. Đó, thấy chưa? Hiện tại nó đều đẩy về cái nốt 1 hết. Chỗ này mình phải sửa thành cái 158 ha. Thì nó sẽ là tương ứng với lại cái nốt. Mình bỏ đi. Rồi mình đu lại. Rồi, tương tự trên đây cũng vậy. Bỏ số 1 đi. Rồi, đây cũng vậy ha. Bỏ số 1 đi. Rồi. Rồi, bây giờ là mình nó sẽ báo lỗi certificate, tại vì mình chưa có tạo certificate ứng với cái 158 ha, nên nó báo lỗi. Mình cần phải tạo lại cái rời key, root key ha. Rồi, mình cần backup. Đó, mình cần tạo lại cái key nè, sơ key rồi đó. Rồi mình sẽ remove nó, mình xóa đi, mình tạo mới lại ha cho nó đúng. Ok. Rồi tạo lại file này ha. Rồi copy này mình dán qua ChatGPT cho nó sửa cho mình ha. Đi. Rồi copy. Ok, lưu lại. Rồi tiến hành mình tạo mới cái sơ ha. Đó, mình dán vào đây đi, những quy định quan trọng thì mình dán vào đây. Rồi, copy. Đó, nó tạo rồi đó. Đó, có 158 nè ha. Ok. Rồi mình copy qua hai máy kia ha. Yes. Rồi, copy qua máy nốt 3 luôn. Rồi, đã copy thành công rồi ha. Tiếp theo, restart. Rồi kiểm tra trên ba nốt coi đã thấy được cái 158 chưa ha. Rồi đã có rồi ha, 158 nè. Ok, như vậy luôn ha. Ok, tra lại luôn. Rồi ok, rồi cái sơ mình đã thành công ha. Rồi mình cần chỉnh lại hai cái file nữa cho nó đẩy về cái 158 ha, cái nốt luôn. Rồi mình search cái 6443 nghe không, sửa lại, bỏ đi. Đi. Rồi, này cũng vậy ha.
Ok. Rồi file kế tiếp. Rồi rồi sửa ha, đi. Rồi tiếp theo rồi lục lại ha. Ok. Rồi làm tiếp ha. Rồi mình tiến hành mình restart lại ha. Rồi. Rồi quan trọng là cái proxy nó phải chạy ha trên cả 3 node. Kiểm tra running ngon lành, running ngon lành, running ngon lành. Ok. Rồi kiểm tra lại coi cái nào đang bay cái này ha. Đó, đã thấy có 158 bay này ha. Đó. Rồi này cũng vậy ha, có 158 nè. Đó. Rồi ở đây cũng vậy ha, mình thấy có 158 rồi ha. Ok ha. Đó. Rồi get node. Chạy thử cái lệnh này coi nó có báo lỗi nào trên cả 3 node không ha. Tốt, tốt, không báo lỗi, tốt. Ok. Rồi tiếp theo sau khi mình sửa thì cái kiến trúc nó như thế này ha. Nó vô cái máy 158 nè, thấy không? Nó có portal IP là 18, máy mình đặt tên là domain là node ha. Đó, nó đã có proxy. Đó, proxy nó sẽ tự động chuyển vô node 1, node 2, node 3. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ test cái failover ha. Bây giờ mình sẽ mở cửa sổ binh của Windows lên. Rồi mình sẽ binh cái node này -t để coi khi failover nó có bị rớt có tin gì không ha. Rồi tiếp theo mình sẽ tắt cái máy số 1 đi ha. Rồi hiện tại là mình đang vô bình thường ha. Đó, thường không có gì xảy ra hết. Rồi bây giờ mình tiến hành mình bao ốp cái máy số 1 đi ha. Rồi ok, bây giờ mình đợi nó tắt đã, nó chưa có tắt đâu, nó đang stop service thôi rồi nó mới tắt. Nó chưa có tắt hẳn. Rồi mình get node ở bên node 2 ha. Rồi node 1 nó chưa tắt hẳn nha, nó chưa có tắt hẳn. Rồi giờ nó tắt hẳn rồi nè. Rồi vẫn chưa nói được đi, mình đợi chút ha. Rồi mình sẽ kiểm tra cái virtual IP rồi nó có chuyển qua cái node 2 này không ha. Đó, mình thấy là nó chuyển qua node 2 giữ nè. Lúc này node 2 nó trở thành master node 3. Mình đâu có thấy đâu, đúng không? Đó. Rồi mình kiểm tra trang web thử coi. Đó, bây giờ nó nhảy qua node 2 rồi nè ha. Mình thử chế độ ẩn danh thử coi. Đó, qua node 3 thấy không? Đó, nó đang load balancing đó. Đó. Mình thấy không? Rõ ràng nó load balancing đúng không? Đó. Rồi bây giờ nó mới cập nhật nè. Đó, nó not ready rồi nè, thấy không? Đó, node 1 vậy là not ready rồi nè. Rồi not ready, thấy không? Đó, nó sẽ hiểu node 1 đã bị mất điện hay là bị đau gì đó. Đó. Ok. Như vậy mình đó failover thành công rồi ha. Đó. Đó. Rồi mình đã xong bước này. Rồi ok, bây giờ mình start cái máy 1 lên ha, coi khi mình start lên thì cái IP 158
nó có quay trở về cái nốt 1 giữ không ha. Rồi bây giờ mình start lên, trong khi start lên thì mình cắm cú này chút. Rồi bây giờ sơ đồ tổng thể đó, sơ đồ tổng thể này là tổng quát luôn đó, là bao gồm cả boss luôn nè. Bây giờ mình thu nhỏ lại chút cho dễ nhìn. Rồi nhỏ quá ha, rồi lớn chút đi, kéo xuống roll cũng được. Rồi lên vô trình duyệt ha, mình truy cập vô cái Virtual IP 158 kèm cái board ha. Đó thì ở đây cái phần xử lý HA proxy đó, nó sẽ có load balancing đó, nó tự động nó đẩy traffic tới cái node nào đang là master, đúng không đó. Còn nếu không master thì nó sẽ tự động nó đẩy traffic và qua lại giữa các node với nhau đó. Rồi xuống tới cái tầng này đó, là cái tầng service, là chuẩn bị vô cái phần boss đó, cái phần container đó, là mình thấy nó cũng có load balancing chỗ này, đúng không đó. Đó. Rồi bây giờ mình kiểm tra lại coi cái 1.8 này nó có quay lại cái node 1 không ha. Quên, Ctrl C. Rồi mình thấy là trong quá trình queo ở đây nó không có rớt bất cứ một cấu tên nào hết ha. Ở đây mình đang chạy local nên nó rất là lẹ đó. Ok, rồi bây giờ node 1 lên chưa. Rồi mình kiểm tra thử coi node 1 tiếp đi chưa ha. Đó, node 1 lên lại tiếp đi rồi nè. Đó, mình kiểm tra rồi, thằng node 2 này nó không còn giữ cái virtual IP nữa ha. Thằng node 3 này có giữ không? Không giữ luôn. Rồi thằng node 1 đó, bạn thấy là khi mà cái node 1 nó up lên, nó sẽ giành lại cái quyền master cho nó ha. Đó. Rồi trường hợp nếu mà mình không muốn cái node 1 khi mà nó sống lại, nó giành lại cái quyền master, thì trong cái cấu hình keep alive đó mình sẽ thêm cái thông số node prim này nằm ở trong cái đó ha, thì nó sẽ không trở về. Rồi muốn thì mình test luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình sửa cái file này ha. Copy, mình sửa trên 3 máy luôn. Rồi làm cách là mình thêm cái này vô ha. Copy, rồi bên này cũng vậy ha. Rồi bên này cũng vậy luôn. Rồi quan trọng cái máy node 1 này mình phải đổi cái master này thành backup luôn nha. Backup đó. Rồi mình lưu lại. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra có ai đang giữ cái này ha. Tất nhiên tại là cái thằng node 1 nó đang giữ nè. Thằng node 2 đang giữ. Rồi giờ coi coi ai đang giữ ha. Rồi nó nhảy qua cái con node 1 rồi ha. Rồi bây giờ mình đợi cái máy node 2 nó tắt. Rồi node 2 nó tắt rồi. Rồi, chạy lại coi như thế nào ha. Hiện tại node 1 đang giữ ha. Node 2 reconnect. Rồi
bây giờ nốt 1 đang giữ đúng không? Bây giờ mình bao ốp vào nốt 1 xem nó sẽ chuyển đi đâu ha. Ốp. Rồi, bây giờ nó chuyển qua nốt 2 rồi đúng không? Ok, giờ đợi cái nốt 1 nó tắt hẳn, xong mình bật lên, mình xem thử cái IP này nó có quay lại cái nốt 1 không ha. Rồi, nốt 1 tắt rồi nè. Rồi, mình bật lên lại ha. Này là vẫn còn nốt 2 ha. Rồi, nốt 1 lên rồi ha. Rồi, bây giờ mình coi thử coi. Đó, nốt 2 nó vẫn còn giữ cái IP ha. Đấy, nó không có quay về lại cái nốt 1 đúng không? Đó, thì là cấu hình của mình là đúng ha. Hiện tại là nó không có trả lại cái nốt 1 nữa khi mà cái IP virtual nó đã chuyển qua nốt 2. Đó, như vậy là cái phần cấu hình này của mình đã xong rồi ha. Ok. Rồi, bài lab của mình kết thúc ở đây ha. Rồi, mấy bạn có thể làm theo cái hướng dẫn của mình để có được cái cụm Katamet đầu tiên. Rồi sau khi mà cái của mình nó đã ok rồi thì mình nên làm gì? Mình nên snapshot nó lại ha. Mình nên snapshot lại cái máy ảo của mình để lần sau mà có chuyện gì thì mình có thể roll back lại ha. Mình nên snapshot lại 3 cái máy ảo này. Rồi ok các bạn, hẹn các bạn ở bài lab kế tiếp ha. Bye bye.